thơ gió bụi cát bay lẫn trong sữa thơm mẹ nuôi tôi lớn. Ơi Hà Tĩnh sông lao đi trên con đò nghe thở nhỏ mái ngô chân em con vương bụi phấn tóc xanh vương mây đông gió chiều nghe câu đau đưa nghe mát nghe ngọt dòng quê nao nao vang ráng chiều biết sông quê mình gào trắng nước trong Hà Tĩnh quê mình thương như núi Hồng sóng lớn sông cứ chảy trong chạy trong ta, người cứ lần trong.
toàn thể đồng chí cùng con cháu trong tháp, trong cần xa của trong bảo pháp. Trong không khí vui tươi phấn khởi, đảng bộ và nhân dân huyện nhà đang thi đua lập thành tích hướng tới kỷ niệm 180 năm thành lập và 20 năm tái lập tỉnh Hà Tĩnh. Hôm nay chúng ta long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 250 năm ngày mất danh nhân văn hóa Phan Kính. Thay mặt ban tổ chức, tôi xin trình bày đôi nét về tiểu sử sự nghiệp của ông, người học hành đồ đạt cao, anh hùng chính trực, kiếm tài văn võ, nội trị ngoại giao, có nhiều đóng góp lớn đối với đất nước và cuộc sống nhân dân những năm chuyển thế kỷ thứ 18. Thám Hoa Phan Kính sinh ngày 6 tháng 12 năm 1715, xuất thân trong một gia đình nhà nho nghèo tại làng Bách Thạch, huyện La Giang, nay là xã Cao Lộc, huyện Cát Lộc, tỉnh Hà Tĩnh. Cha ông có theo một nghiên học kỳ thanh niên nhưng làm ruộng và nghề chính. Mẹ ông là con gái của người công dân thuộc dòng họ vòng tộc Hoa Bản ở làng Cường Lưu, xã Bách Thạch, nay là xã Cường Lộc. Bà là con phụ của danh nhân Nguyễn Hữu Tiều. Vợ Nguyễn Hữu Tiều là chị gái của thân phụ Phan Kính, vì vậy Phan Kính gọi Nguyễn Hữu Tiều vừa là cầu vừa là giường. Sau kỳ thi hội thứ nhất, Phan Kính được gia đình cưới vợ là cô gái Việt Nam ở làng Mật Kiến, xã Việt Áo, cùng tổng Bách Thạch, nay là xã Kiếp Lộc, huyện Cát Lộc. Bà là Nguyễn Thị Dinh, chị gái của La Sơn, phụ tử Nguyễn Nhiếp. Hôm nay trên mảnh đất giàu truyền thống lịch sử văn hóa và cách mạng, đảng bộ và nhân dân huyện Cát Lộc tổ chức long trọng lễ kỷ niệm 250 năm ngày mất của danh nhân văn hóa Phan Kính, thể hiện truyền thống nhân văn và đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta. Một hoạt động nhằm tôn vinh những giá trị di sản văn hóa hướng tới kỷ niệm 180 năm ngày thành lập tỉnh Hà Tĩnh. Thay mặt lãnh đạo tỉnh, tôi xin gửi tới quý vị đại biểu, các vị khách quý và đại diện dòng họ Phan tộc Việt Nam, đại diện dòng họ Phan tộc Hà Tĩnh lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Kính thưa quý vị đại biểu, tiểu sử và sự nghiệp cũng như công lao đóng góp của Thám Hoa Phan Kính cho đất nước cách đây trên 200 năm đã được trình bày đầy đủ trong diễn văn của lãnh đạo huyện. Tôi xin được nhấn mạnh thêm một số điểm. Phan Kính là một nhân vật lịch sử khá nổi tiếng của dân tộc ta vào những năm giữa thế kỷ 18. Xuất thân trong một dòng họ nổi tiếng phải là Tùng Ngành, thuộc đời thứ 14 của dòng họ Phan Tùng Mai. Ông sinh ra và lớn lên tại miền quê của truyền thống văn hóa và Hoa Bản, là một người thông minh, trí tuệ hơn người, học hành đồ đạt cao và là người trung thực, nhìn xa trông rộng. Kính thưa quý vị, thưa quý vị, ủy viên thường vụ tỉnh ủy, phó chủ tịch thường trực hội đồng nhân dân tỉnh, thưa các đồng chí lãnh đạo tỉnh và huyện Cát Lộc, việc cần thiết cần làm là phải giới thiệu sâu rộng thân thể sự nghiệp của danh nhân Phan Kính để cho mọi tầng lớp nhân dân không chỉ ở quê hương Phan Kính, ở sông Lộc, ở Cát Lộc, ở Hà Tĩnh mà cả nước được biết. Có nhiều cách để thực hiện vấn đề này như việc sách báo, thực hiện các công trình khoa học, thì có thể soạn tài liệu ngắn gọn dưới cái hình thức là vấn đáp, cần suy nghĩ để đặt nhiều hơn nữa, xứng đáng hơn nữa tên danh nhân Phan Kính cho những cái công trình như đường phố, trường học, công viên, thư viện. Không chỉ làm cho mọi người biết về Phan Kính mà còn làm sao cho gia đình, cho dòng họ, cho xóm làng tự hào về Phan Kính để nói gương sáng của Phan Kính. Thật là vinh dự, thật là tự hào cho mảnh đất giàu các bậc đại khoa bạn, giàu tinh thần cách mạng. Xin chúc cho quê hương sâu địa nghệ tình phát huy truyền thống vẻ vang của danh nhân Thám Hoa Phan Kính và bao danh nhân khác lập ra nhiều kỳ tích mới trong sự nghiệp đổi mới đất nước hiện nay. Xin cảm ơn. Với Hà Tĩnh mình ráng mà thương mà nhớ, khi tôi ấu thơ gió bụi cát bay lẫn trong sữa thơm mẹ nuôi tôi lớn. Ơi Hà Tĩnh mình đường về có nhớ trời.